chào các bạn đã đến với channel của mình. Nay mình sẽ giới thiệu Squishy Handmade. Đầu tiên là một em này thì không thấy, đúng rồi, để vô mới thấy. Em này thì không có làm gì hết, mình chỉ để miếng mút xong rồi lấy màu tô lên thôi. Tiếp theo là một em thỏ. Em này thì mình dùng em gấu. Em này thì mình dùng màu để quét lên nha. Sẽ bóp cho các bạn xem. Không có được chậm tăng nhưng mà bóp rất là mềm đã các bạn. Tiếp theo là một em thỏ đen. Thỏ đen Mickey. Rồi tiếp theo là một cái bánh lăng. Xấu quá đúng không các bạn? Đây là một cái bánh lăng nha. Chắc các bạn nhìn không ra đâu. Đây, bánh lăng đó các bạn. Nhìn nó như cục gì á. Rồi tiếp theo một cái miếng bánh mì. Mấy cái này thì không có cái nào trọng tăng hết nhưng mà bóp đều rất là đã. Cái tiếp theo đi nè. Bóp đã lắm nha các bạn. Đây là cái combo nha các bạn. Đây, mình sẽ giới thiệu cho các bạn từng cái. Đầu tiên là lắc mặt cười. Tiếp theo đây là mặt le lưỡi. Tiếp theo mặt trái tim. Wow. Tiếp theo mặt hết hồn rồi các bạn. Các bạn thấy video này chắc các bạn cũng hết hồn luôn á các bạn. Quá xấu. Cuối cùng mặt ham tiền. Tiếp theo là những cái Squishy size lớn nha. Đầu tiên là một cái cơm nắm. Cái cơm nắm này thì mình chỉ tô phần ở dưới thôi, còn phần ở trên là mút. Nhưng mà theo mình thấy thì các bạn quét màu là mình chỉ cần quét bằng keo sữa với lại màu thôi. Còn nếu như mà các bạn muốn êm hơn thì các bạn lấy hồ trộn với màu nha. Em này chậm tăng một chút nè các bạn nhìn nè. Đó, từ từ nó lại nhô lên đằng sau. Có 1 giây rồi. Đó. Tiếp theo em này thì làm bằng keo sữa, bóp nó gai tay lắm các bạn, cứng, không có slow. Nó gai cái tay á. Sau khi quét lên thì nó là đều, nhưng mà chơi lâu thì nó vậy á các bạn. Tiếp theo cái cuối cùng, đây là cái nút subscribe YouTube. Cái này làm rất là kỳ công nha các bạn. Em này bị mềm, tại vì em này là bằng hồ nè các bạn, nó không có bị gai như là cái kia, chỉ hơi quét màu thôi. Mong các bạn subscribe kênh của mình nha. Video giới thiệu Squishy Handmade của chúng mình ở đây là kết thúc. Chào tạm biệt các bạn.